Xin kính chào quý thầy cô và các anh chị sinh viên. Sau đây tôi xin hướng dẫn cách cài đặt hệ quản trị cơ sở dữ liệu SQL Server 2008 chạy trên hệ điều hành Win 32 bit. Trước tiên, tôi mở ổ đĩa chứa thư mục chứa file cài đặt SQL Server 2008. Tiếp theo chúng ta sẽ đợi. Chúng ta sẽ tiếp tục chờ đợi. Một bảng thông báo xuất hiện. Và chúng ta sẽ chọn ở phía bên trên của tay trái chúng ta. Sẽ chọn Intention. Và ở phía bên trên tay phải chúng ta sẽ chọn New Intention. Một bảng thông báo hiện lên và tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào ô tích này, sau đó chúng ta sẽ nhấn Next. Một bảng thông báo hiện lên và trong mục này yêu cầu chúng ta sẽ chọn những phần mà mình cài đặt. Tôi sẽ chọn Select All, nghĩa là cài đặt tất cả các ứng dụng có ở trong này. Sau đó tôi sẽ chọn phím Next. Bảng thông báo này cho chúng ta hai lựa chọn. Thứ nhất là chúng ta sẽ cài đặt theo mặc định, và thứ hai là chúng ta sẽ cài đặt theo tên mới, và tên mới ở đây của tôi sẽ đặt là SQL Expert.
sau đó tôi sẽ nhấn phím Next. Chúng ta thiết lập quyền cho admin. Ở đây tôi sẽ đặt ở chế độ tự động. Sau đó tôi sẽ nhấn Next. Bảng hiện lên một thông báo. Thứ nhất là chúng ta sẽ có hai lựa chọn. Lựa chọn Windows Auth và một lựa chọn Midmost. Nếu chúng ta lựa chọn Midmost có nghĩa là chúng ta sẽ phải nhập password cho SQL của chúng ta. Nhưng ở đây tôi sẽ chọn mục đầu tiên, đó là Windows Auth. Sau đó tôi sẽ chọn phím Next. Tiếp tục nhấn Next. Nhấn Next tiếp. Bây giờ chúng ta sẽ chờ đợi để cho setup. Thank you.
chúng ta sẽ tiếp tục chờ đợi. Trong cái thời gian chờ đợi này thì tôi cũng xin lưu ý một số vấn đề khi mà chúng ta cài đặt SQL Server 2008. Thì nếu như chúng ta cài cái hệ điều hành này ở trên Win 7 thì chúng ta sẽ không phải cài thêm một số cái phần mềm để hỗ trợ cho SQL Server 2008. Còn nếu như chúng ta mà cài đặt trên WinXP thì sẽ phải cài đặt thêm một số tác vụ khác để hỗ trợ cho việc cài đặt SQL. Chính vì thế nên chúng ta sẽ nên cài đặt ở trên hệ điều hành Win 7 thì sẽ dễ dàng hơn cho việc cài đặt của chúng ta.
Trên màn hình đã thông báo, và với bảng thông báo như thế này có nghĩa là chúng ta đã cài đặt hoàn thành, cài đặt thành công SQL Server 2008. Chúng ta sẽ nhấn vào Close để kết thúc.